trà ấm áp như vầng thái dương, ngọt ngào như dòng nước trôi đầu nguồn. Suốt đời vì con gian nan, ân tình đậm sâu bao nhiêu. Cha ơi cha già dấu yêu, và còn nhớ mãi những ngày tháng qua, kỷ niệm năm nào khó phai trong lòng. Nhớ hoài tuổi thơ bên cha, gian khổ ngày đêm chăm lo, mong muốn con được lớn khôn. Còn nhớ những ngày ấy, những đêm trường xa lạnh, và cha nằm ôm con sưởi ấm những cành dài, nhẹ nhàng hôn con và cha khẽ nói: này con yêu ơi, con hãy nhớ, hãy nhớ lời cha sống cho nên người, và con ơi chớ bao giờ dối gian. Nghèo thì cho sạch, rách sao cho thơm. Những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dấu yêu, cha dấu yêu, công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Con còn nhớ mãi những năm tháng cơ hàng cực khổ cha đã nuôi con khôn lớn. Có những đêm đông lạnh, cha sưởi ấm con trong vòng tay yêu thương. Cha dạy con biết bao điều, giờ đây con đã lớn khôn. Tình cha, nghĩa mẹ, suốt đời con không bao giờ quên. Và con nhớ mãi những ngày tháng qua, kỷ niệm năm nào khó phai trong lòng. Nhớ hoài tuổi thơ bên cha, gian khổ ngày đêm chăm lo, mong muốn con được lớn khôn. Còn nhớ những ngày ấy, những đêm trường xa lạnh, và cha nằm mộng khẽ nói: này con yêu ơi, con hãy nhớ, hãy nhớ lời cha sống cho nên người, và con ơi chớ bao giờ dối gian. Nghèo thì cho sạch, rách sao cho. Những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dấu yêu.
cuộc hồng trần xoay dần qua ngang kiếp phù sanh tu tán mấy lăm hồi. Người đời có biết chăng ôi thân người tuy có rồi lại không. Chim bao khéo khoáy lạ lùng mơ màng trong một giấc nồng mà chi làm cho buồn chán thế này. Hôm qua còn đó bữa nay còn đâu. Khi nào đứng đứng ngồi ngồi bây giờ thiệp thiệp như cành cây khô. Khi nào du lịch giang hồ bây giờ nhắm mắt mà vô quan tài. Khi nào lượt dắt trầm cài bây giờ người xác ra ngoài đồng quan. Khi nào trao ngọc chuốt vàng bây giờ một nắm xương tàn lạnh tâm. Khi nào mẹ mẹ cha cha bây giờ khuất núi cách xa muôn trùng. Khi nào vợ vợ chồng chồng bây giờ trăng khuyết còn mong chi tròn. Khi nào cháu cháu con bây giờ hai ngã nước non xa vời. Khi nào cốt nhục vẹn người bây giờ lá héo nhành tươi vui gì. Tỉnh rồi một giấc say xưa sẽ xin niệm Phật mà đưa hồn về. Hồn về cực lạc nước kia cho xa hang quỷ mà lìa kiếp ma. Nhờ ơn Đức Phật Di Đà phóng ra một ngọn chổi lò hào quang. Trong khi tiếp dẫn rõ ràng dắt hồn ra khỏi sáu đàn nghiệp nhân. Hồng trần xoay dần qua ngang kiếp phù sanh tu tán mấy lăm hồi. Người đời có biết chăng ôi thân người tuy có rồi lại không. Chim bao khéo khoáy lạ lùng mơ màng trong một giấc nồng mà chi làm cho buồn chán thế này. Hôm qua còn đó bữa nay còn đâu. Khi nào đứng đứng ngồi ngồi bây giờ thiệp thiệp như cành cây khô. Khi nào du lịch giang hồ bây giờ nhắm mắt mà vô quan tài. Khi nào lượt dắt trầm cài bây giờ người xác ra ngoài đồng quan. Khi nào trao ngọc chuốt vàng bây giờ một nắm xương tàn lạnh. Lên lên bắt mũi liễu liễu rồi mình chiêu hộ nhập chi quán quế ở hàng đảng chiến chi tú phòng chi thắng ta la quan giới nấu chi thất nạp nhập bi trần ở trường nữ tăng hướng phố đồng đúng vừa đồng phương chi phật con ba mẹ cứ hiền thánh tiếng đời gia chủ Ở đẳng lúc 12 giờ 17 ngày 2 sao đâu.
độ ơn lãnh ra thân niệm tỉnh dư nghiệp dưỡng siêu thân tình lạc tham ô ương cúng dường Bồ Tát Ma Tát. Đại từ đại bi mẫn chúng sanh chúng đặng chí tâm quy mạng lệ chí tâm đặng lễ nam mô tầm ư công biến vạn giới hoa hiền vị lai tầm vương dư phần tôn vách hiền tâm tăng thường cầu tam đại trí văn thù sư lợi Bồ Tát đại hạnh vô hiền Bồ Tát hộ pháp chư tôn Bồ Tát linh hội thượng phật Bồ Tát đại bi quang thế Nam mô Tăng Lương Địa Bồ Tát, Nam mô Tăng Lương Địa Bồ Tát, Nam mô Tăng Lương Địa Bồ Tát. Xa tôi bỗng một ngày cha tôi lìa bỏ cuộc đời. Cha ơi một ngày mất cha con bơ vơ biết đi về đâu, con gục đầu chỉ thấy đêm đen, con gục đầu chỉ thấy đêm đen. Cha ơi cha bỏ con trọn đời con mất cha thật rồi, cha ơi cha bỏ con để đời con
cha tôi lìa căn nhà này. Cha đi vào lòng đất sâu, con ngậm ngùi khóc cha nhìn cha. Con ngậm ngùi nhìn bóng cha đi, đôi dòng lệ tuôn mãi không ngơi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, để đời con trọn kiếp mồ côi. Cha ơi, cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Cha tôi nhìn tôi dại khờ. Cha ơi, từng ngày mất cha, con dại khờ giống như trẻ thơ. Con dại khờ nhìn áng mây trôi, con gọi thầm chẳng thấy cha đâu. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, để đời con trọn kiếp mồ côi. Cha ơi, cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Bỗng một ngày khăn tang sầu heo hắt, khăn tang che dấu mặt người. Cha ơi, giọt lệ ướt mi, con ngồi nhìn lá rơi mùa thu. Con chẳng còn những tiếng ru xưa, nay chỉ còn vành trắng khăn tang. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật. Cha bỏ con, để đời con trọn kiếp mồ côi. Cha ơi, cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Hồ ngập hẳn hồ ngập hạ phán minh tiện phạm ma tuân ma. Nguyện cho tất cả tâm tâm được an lạc, Phật bệnh chưa trừ vạn sự kiết thường như chư thánh thượng minh mất nhã qua tai đạo tâm bất tối đạo quả viên tầng. Cổ nguyện âm siêu dung tới vạn giới chung tâm tề tầng Phật ra đạo. Nam mô A Di Đà Phật.
Rồi lại ba lại. Trời ơi, dạ, sao? Bà lưu ba đấy tỏ ra
Tâm tỏ tử quá phố phúc
thời dĩ lai lâm tính tinh văn mong gia bất tam đủ tiền điện tà tâm tam phân tà tâm tam phận lễ hương đánh nhì bái cái công cải phạn lấy cái cơm giữa đắp chút xíu đồ ăn cái thứ được lấy cái gì để tao để thôi lấy cái gì đó luôn cơm đồ ăn thì em biết ở đây ăn mỗi thứ một miếng chấm tiếng đồ ăn cơm thì đồ ăn xào miếng một miếng gấp miếng cái gấp miếng cái cắt ra này ra Ăn được rồi, ăn quỳ được ta quỳ lên đó, còn ai mà không quỳ được thì đau chân thì ta ngồi xuống quỳ được thì quỳ được. Và muốn Phật chúng ta dâng ngang trán để tỏ lòng cung kính với thần linh để cơ đồ ăn dâng ngang trán cao lên, dâng cao lên ngang trán ở đầu của Phật chúng ta. Thành tâm bao yếu con quỳ vô tâm nay đã biệt lý dương trần con chưa bao đáp mười ân mà nay cha đã qua phần còn từ đây xa tâm bóng mình còn đâu trông thấy chính là bằng ngàn tâm cha còn đâu thấy bóng cha già trong tối nhân ngập tràn ngóng tràn như ngàn lệ rơi bờ bờ tôi chúc trên đời thay bản tâm chúng ta đây tấm lòng con trẻ đồng biết dân cha liền chúng ta chứng kiến cho lòng thành công nam mô la phật na ra ya ba lô tu ye am na ba na ta ba ca om nam mô tam ba na na ra ya ba lô tu ye am na ba na ta ba ca om nam mô tam ba na na ra ya ba lô tu ye am na ba na ta ba ca om nam mô tu ra ba na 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 ra ya na ti na an do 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 ba na do do ba na do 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 ba nam mô do do ba na na sự tự tái đô thị mồm cấp báo thần lấy hưởng linh đại
thành đô đến vàng ngỡ hoa hương lên từ đây ngỡ lối về hướng lòng mừng vui lấy Phật Nam Mô Tây Phương Cực Lạc Thế Giới Đại Từ Đại Bi Đức Phật Đạo Cú Vị A Di Đà Phật Tát Đại Chính Minh Nam Mô Đại Thẩm Đại Nguyện Đại Từ Bốn Tôn Địa Tạng Vương Bồ Tát Tát Đại Chính Minh Phục Nguyện Nghiêm Tời Tăng Chủ Kính Vị Phật Hoàng tăng lại đau gia đường cúng cơm vân tan cầu siêu chư linh tan chân sẵn thờ rằng hôm 12 giờ 17 ngày 26 tháng 6 năm cầu đức hưởng thọ 75 tuổi tại chú xứ 45 con đảng phường 14 quận 4 thành phố Hồ Chí Minh hưởng quyền đức từ bổ hóa di đà quan giang ngàn càng phóng ngạc vào quan tiếp độ bên tiêu tâm tổng đồ đệ tử cũng nguyện đem công đức đại cầu siêu chư chủ quyền các tổ chư linh đồng sanh tây phương cực lạc quốc cầm cầu an cho toàn thể tăng gia hiếu quyến con cháu nội ngoại gia tông nguyện thị danh qua đạo nguyễn thị tuyết nhung bắc danh diệu mỹ nguyễn nhân nghĩa nguyễn ngọc văn trung trung trợ ban nguyễn trang anh trung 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 hiếu hồ ngọc hẳn hồ ngọc hà phản minh tiện phản đức nguyện cho tất cả thắng tâm thường được an lạc vạn sự kiết tượng như lý bộ huyền âm chương hương tới bạc giới chung sanh tề thành Phật đạo Nam Mô A Di Đà Phật mang tặng cúng cơm dưỡng linh viên mạng tặng gia hiếu quyến trà châm bảo khi con bé thơ ba bồng ba bế nâng niu con cưỡi trên lưng ba làm con ngựa nhông nhông một nắng hai mưa gia đình ba gánh hai gia cho mẹ cho con cho cả cuộc con nhớ xưa ba thường đưa con đến lớp ba dạy cho con tiếng là học lễ hậu là học văn ngồi suốt đêm thâu những lần con ôm con đau ba dạy cho con những nghĩa của ba là dân Thái Dương rồi cho con bước đường tương lai ba là ngọn núi cao che bao vùng sương gió đời con thầy dắt con dạy cho con tấm lòng nhân ái ba là một tấm gương trong sáng dù năm tháng tàn phai theo ngày tháng trôi lưng ba còng mắt kém ba cống trên lưng bao nhọc nhằn mưa nắng cuộc đời còn đó trong con những ngày thơ âu qua mau ơn mẹ công ba nuôi nâng đời
ba tôi không có giọng ru ngọt ngào như mẹ, không ôm tôi vào lòng những lúc tôi thương. Nhưng ba lại có một đôi tay vững chắc, một sức mạnh phi thường, nâng đỡ cho con trong cuộc đời đầy phong ba bão táp. Dân Thái Dương rồi cho con bước đường tương lai. Ba là ngọn núi cao che bao bùng sương gió đời con. Ba người thầy dắt con, dạy cho con tấm lòng nhân ái. Ba là một tấm gương trong sáng dù năm tháng tàn phai. Theo ngày tháng trôi, lưng ba còng mắt kém tay run, ba còng trên lưng bao nhọc nhằn. Trước tiên xin được thay mặt cho thầy Thích Giác Sơn
trưởng ban hội thượng thuyết tượng cùng từng quý phật tử có mặt nơi đây kính viếng hương linh A Di Đà Phật. Kính thưa hương linh chư phụ nữ có thống, trăm năm phụ thụ trước nhà, đời người trách phụ dị dạng có đau. Được tin bên gia đình báo tin hương linh đã tạ thế, trước khi xin được thay mặt cho đạo tràng kính viếng hương linh cùng cầu giúp cho hương linh nương nhờ tu Phật hiệu sớm cao đăng Phật quốc A Di Đà Phật. Hương linh mất đi để lại cho gia đình sự tiếc thương vô hạn, cho những người con mất đi người cha kính yêu, cho những người cháu mất đi người ông có chỗ nương tựa đỡ nâng. Nhưng kính thưa hương linh, thân người khó được, Phật pháp khó nghe, đạo tràng khó gặp. Được thân người như đất thải móng tay, mất thân người như đất nơi đại địa. Giờ phút xả bỏ báo thân, hương linh được đạo tràng chúng con bên cạnh viên mật chí thành chí thiết trong câu Phật hiệu. Những mong rằng xin hương linh hãy cố bước vào công đức ấy để đóng góp công đồ siêu sanh tịnh độ. Hôm nay trên khi bữa đạo tràng chúng con lại bên cạnh hương linh tụng kinh A Di Đà cập niệm Phật hồi hướng công đức. Vì giờ phút này để chính thức vào giờ viết lễ tụng kinh cập niệm Phật hồi hướng công đức, nguyện hương linh lai đáo án niệm chính pháp văn kinh tất thoát ưu đồ siêu sanh tịnh độ. Nam mô Văn Thính Kinh Văn Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô Văn Thính Kinh Văn Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô Văn Thính Kinh Văn Bồ Tát. Bồ Tát vô biên chúng thánh văn gặp nhất thế thánh hiền, hiện khởi quang minh đại sự tánh pháp Phật sự, phổ hữu chư chúng sanh giai pháp Bồ Đề tâm viện lý chư vọng nghiệp, viên thành vô thường đạo. Hôm nay là ngày 28 tháng 6 năm Mậu Tuất, kim thời đệ tử chúng đặng Quang Lâm tứ gia thiết lễ tụng kinh A Di Đà cập niệm Phật hồi hướng công đức cho hương linh Phan ông Phan Chánh Sanh 75 tuổi lâm chung vào lúc 12 giờ 17 phút nhằm ngày 26 tháng 6 năm Mậu Tuất. Nguyện chư Phật chư vị Bồ Tát thị từ gia hộ chứng minh công đức, gia hộ trưởng linh ông Phan Chánh Sanh luôn nhờ công đức sớm cao đăng Phật quốc. Nam mô chứng minh sư Bồ Tát. Nam mô chứng minh sư Bồ Tát. Nam mô chứng minh sư Bồ Tát Ma Ha Tát. Yeah.
về đô đăng na đăng đỡ nam mô đỡ kia đời đời y mong na rị ya ba lô chiếc lê tơ phật đà lăng đà bạc nam mô đà đà tầm trì đầy đi ma Nguyện đem công đức này ở
sanh đều sanh về tất cả đầy mười lăm tuổi an vị. Nam mô A Di Đà Phật. Tăng gia huy nguyên đại nguyện hướng linh lãnh lễ chư Phật tam ma bay. A Phật. Đêm qua lại một đêm trôi qua, lòng vẫn nhớ hoài về cha. Bao năm nhọc nhằn gian nan, hy sinh suốt đời cho đàn con. Cha vẫn luôn dạy dỗ chúng con, sống sao nghĩa tình trước sau. Lúc con ốm đau, người đêm trắng đêm, mắt sâu thầm cuồng chăm lo. Nhớ hoài ngày tháng thơ dài, bên mái tranh nghèo đầy tình thương. Nhớ hoài hình bóng cha già, cho con coi ấm đêm thương đêm. Bóng cha già nay đã quá xa về cuối nẻo đời. Không đau thương nào xót xa hơn. Những ơn tình còn không biết sao để viết thành lời. Ơi cha hiền, cha có hiểu, con thương cha nhiều lắm cha ơi. Lại một đêm trôi qua, lòng vẫn nhớ hoài về cha. Bao năm nhọc nhằn gian nan, hy sinh suốt đời cho đàn con. Cha vẫn luôn dạy dỗ chúng con, sống sao nghĩa tình trước sau. Lúc con ốm đau, người đêm trắng đêm, mắt sâu thâm cuồng chăm lo. Ngày tháng thơ dài, bên mái tranh nghèo đầy tình thương. Nhớ hoài hình bóng cha già, cho con hơi ấm đêm từng đêm. Bóng cha già nay đã khuất xa về cuối nẻo đời. Mất cha rồi con mới hiểu, không đau thương nào xót xa.
sơn cao bao tầng, ngoài tuy cương quyết mà lòng thương mến. Ơn cha như đuốc cao soi trên đường, đuốc soi tâm hồn dắt con tìm hướng. Ơn cha như bóng cây xanh trên ngàn, tình cha tha thiết, lòng cha âu yếm. Ơn cha như mái hiên che nắng trường, gió mưa xa gần, nắng mưa không sơn. Nào những khi còn buồn, người đến bên vô vẻ, bàn tay xóa trên mái tóc mến thương. Đôi lúc cha khuyên con, trong những khi sai lầm, thì còn bàn tay cương quyết nào hơn. Ơn cha như nắng soi trên cuộc đời, người cho ánh sáng, người cho lẽ sống. Ơn cha hai tiếng yêu thương vô vàn, sẽ không phai tàn với bao năm trường. Nào những khi còn buồn, người đến bên vô vẻ, bàn tay xoa trên mái tóc mến thương. Đôi lúc cha khuyên con, trong những khi sai lầm, thì còn bàn tay cương quyết nào hơn. Ơn cha như nắng soi trên cuộc đời, người cho ánh sáng, người cho lẽ sống. Ơn cha hai tiếng thương yêu vô vàn, sẽ không phai tàn với bao năm trường. Thank you.
thắm tư lòng son. Con xin kính dâng lên người lòng cha sâu lắng âm thầm, tình cha núi cao nào hơn. Cha ôi tiếng thân thương trong lòng con như núi Thái Sơn. Hùng vĩ che chắn bên con trước cơn bão tố. Cha yêu quý thanh cao trong lòng con là thép sáng, là thác rồng, là kim cương trong lửa rực muôn màu. Cha là đất nước, là nắng mưa nuôi con một nơi. Cha là tiếng sáo, là giọng hò cho con người. Cha là nghiêm khắc, là thiết tha mong con bằng người. Cha là bóng mát che chở con suốt cả đời con. Thắm tươi lòng son, con xin kính dâng lên người lòng cha sâu lắng âm thầm, tình cha núi cao nào hơn. Cha ôi tiếng thân thương trong lòng con như ánh thái dương tỏa sáng, soi lối con đi đến nơi hạnh phúc. Cha yêu quý thanh cao trong lòng con là mãi mãi, là vô cùng, là cho đi không đòi lại bao giờ. Cha là duy nhất một trái tim cho con nhịp thở. Cha là ánh sáng một bầu trời bao la rộng. Cha là sóng biếc tràn ước mơ thương yêu dạt sao. Cha là cánh gió nâng con lên vút tận trời cao. Cha là cánh gió nâng con lên vút tận trời cao. Cha là cánh gió nâng con lên tận trời cao. Yeah.
con cứ ngỡ rằng núi Thái Sơn không bao giờ ngã xuống. Con cứ ngỡ rằng bàn tay cha mãi mãi bên con. Nhưng hôm nay bóng dáng cha đã khuất xa rồi, núi Thái Sơn ngã bóng cuối trời. Con ở lại với nỗi đơn côi, gọi thầm tên cha, cha ơi, cha ơi. Con cứ ngỡ rằng núi đá kia một đời đứng vững. Con cứ ngỡ rằng rồi mai đây được báo hiếu công ơn. Nhưng hôm nay tâm thân cha về với cát bụi, núi Thái Sơn chìm giữa biên đời, có dòng lệ thấm xuống đại dương. Nhưng hôm nay tâm thân cha về với cát bụi, núi Thái Sơn tìm đến cội nguồn, có dòng lệ thấm xuống hồn con. Cha nhiều lắm, con là sóng chảy xiết siêu ca. Cha là núi đứng lại và nhớ, dõi theo con với cả khối tình nồng. Như dòng lệ thấm xuống đại dương. Cha ơi, con khóc cha. Cha ơi, con nhớ cha, nhớ cha nhiều lắm. Cha ơi, cha ơi. Con cứ ngỡ rằng núi Thái Sơn không bao giờ ngã xuống. Con cứ ngỡ rằng bàn tay cha mãi mãi bên con. Nhưng hôm nay bóng dáng cha đã khuất xa rồi, núi Thái Sơn ngã bóng cuối trời. Con lại với nỗi đơn côi, gọi thầm tên cha, cha ơi, cha ơi. Con cứ ngỡ rằng núi đá kia một đời đứng vững. Con cứ ngỡ rằng rồi mai đây được báo hiếu công ơn. Nhưng hôm nay tâm thân cha về với cát bụi, núi Thái Sơn chìm giữa biên đời, có dòng lệ thấm xuống đại dương. Nhưng hôm nay tâm thân cha về với cát bụi, núi Thái Sơn tìm đến cội nguồn, có dòng lệ thấm xuống hồn con. Nhưng hôm nay tâm thân cha về với cát bụi, núi Thái Sơn tìm đến cội nguồn, có dòng lệ thấm xuống hồn cây, lời nào có lạ là...
một chiều ngồi say một đời thật nhẹ ngày qua. Vừa tan mùa xuân rồi tan mùa hạ, một ngày đầu thu nghe chân ngựa về chốn xa. Mây che trên đầu và nắng trên vai, đôi chân ta đi sông còn ở lại. Con tình yêu thương vô tình chợt gọi, lại thấy trong ta hiện bóng con người. Nhau nhau đều ngộ dạng, ngồi đấu theo đèn bồ nhập.
Thầy đã nguyện thì giam quá đạo, có nguyện giúp thành thượng đạt, giảng tội văn tiêu, nguyện dân hồn chánh na độ hiện lên thánh, quang chánh danh, sanh năm giáp thân hưởng thọ 75 tuổi, qua giảng ngày 26 tháng 6 năm Mậu Tuất, nhân dễ thần hồn được đắc độ cao siêu. Cầu nguyện tăng môn hiếu quyến bình an lợi lạc, thứ nguyện hiện tiền tăng môn hiếu quyến phước thọ tăng lâm, tha nhược các danh tiêu thiên địa, âm siêu dân đội pháp cho chúng sanh giai cộng thành pháp ca. Bản thân ơi, số kiếp nhân sinh chỉ là cõi tạm trần gian. Dù anh và tôi ai sang giàu ai gian khó, mai xa kiếp con người về với cát bụi mơ thì cũng đều đôi tay trắng. Đời là phụ du, ta sống hôm nay đâu biết về ngày mai sau. Hãy dành cho nhau bao nhiêu niềm vui đang có, không ganh ghét hận thù, chẳng gian dối lọc lừa vì kiếp người sẽ vội qua. Người ơi hãy nhớ ta là cát bụi, sẽ về cát bụi thì xin đừng toan tính thiệt hơn. Đời như thoáng mơ, được mất ta đâu ngờ, hỏi ai có bao giờ không trở về cát bụi đâu. Cuộc đời là bao, hãy mến thương nhau với bằng tất cả con tim, để rồi một mai khi ta lìa xa nhân thế, không lo lắng u buồn, chẳng nỗi tiếc muộn phiền truyền thế sự nơi trần an. Phụ du,
ta sống hôm nay đâu biết về ngày mai sau. Hãy dành cho nhau bao nhiêu niềm vui đang có, không ganh ghét hận thù, chẳng gian dối lọc lừa vì kiếp người sẽ vội qua. Người ơi hãy nhớ ta là cát bụi, sẽ về cát bụi thì xin đừng toan tính thiệt hơn. Đời như thoáng mơ, được mất ta đâu ngờ, hỏi ai có bao giờ không trở về cát bụi đâu. Cuộc đời là bao, hãy mến thương nhau với bằng tất cả con tim, để rồi một mai khi ta lìa xa nhân thế, không lo lắng u buồn, chẳng nỗi tiếc muộn phiền truyền thế sự nơi trần ai. Để rồi một mai khi ta lìa xa nhân thế, không lo lắng u buồn, chẳng nỗi tiếc buồn phiền truyền thế sự nơi trần ai.